Làng Tranh Khúc những ngày giáp Tết. Nhà nhà, người người bận rộn gói bánh chưng phục vụ cho Tết Nguyên đán. Người dân làng Tranh Khúc gói bánh chưng cả năm vì kế mưu sinh. Khi Tết đến, nhu cầu bánh tăng cao, không khí huyền náo và mang đầy phong vị của dịp Tết cổ truyền luôn đến với làng Tranh Khúc sớm hơn những nơi khác đến nửa tháng. Gia đình anh Đặng Văn Đàn cũng như bao nhà làm bánh chưng lâu đời tại làng Tranh Khúc. Trong năm, mỗi ngày nhà anh chỉ gói khoảng 100 cái để giao cho các nơi bán lẻ tại Hà Nội. Nhưng đến dịp Tết Nguyên đán, gia đình anh phải nhờ cả con cháu và thuê thêm người ngoài để có thể gói được 1.000 cái mỗi ngày đổ về cho các nhà hàng tại Hà Nội. Là nghề này của chúng tôi là lâu rồi, vì trước lúc mà tôi sinh ra là đã có cái nghề này rồi, các cụ các ông là cha đẻ lại. Đấy. Nói chung là cái nó như là cái nghề truyền thống. Ví dụ như năm nay là thời tiết là được. Như mọi năm mà nếu thời tiết mà không ủng hộ thì nồm chẳng hạn. Nồm nắng thì nó ảnh hưởng đến cái chất lượng của cái bánh. Chúng tôi đến làng khi mọi công việc chuẩn bị đã hoàn thành và mọi người đang dồn hết sức tập trung gói bánh chưng. Nhưng lần là hỏi chuyện, chúng tôi cũng đã học được những điều cơ bản nhất để có thể gói những cái bánh chưng ngon, mang đậm hương vị làng quê Việt Nam. Lá dong chở từ rừng về phải được ngâm, rửa và lau sạch sẽ. Đậu xanh bóc vỏ, quét nhuyễn cho thật dẻo. Thịt lợn ướp gia vị qua đêm cho thấm. Gạo nếp thì phải dùng lại gạo nếp nhung hải hậu, mới dẻo, mới thơm. Tay nghề của người gói bánh được đánh giá qua độ vuông vức của chiếc bánh. Bánh càng vuông vức, tức là người gói càng khéo. Mà tại làng Tranh Khúc này, dường như chẳng ai dùng đến khung, nhưng chiếc bánh nào cũng vuông vành vạnh, mà đều như nhau. Những chồng bánh vuông vức tượng trưng cho đất mẹ màu mỡ, xanh mướt mát màu lá dong, khiến cho những người quanh năm sống tại nơi đô thị như chúng tôi không khỏi xốn sang và háo hức, mong được cùng những người thân yêu bóc chiếc bánh chưng trong bữa cơm ngày đầu xuân. Sau khi đã được buộc lạt cẩn thận, bánh chưng được xếp vào nồi, luộc trên bếp than hồng lớn lửa qua đêm. Và hôm nào cũng phải đến 2-3 giờ sáng thì mới có bánh đã được luộc chín. Bánh chưng ấy cũng là một trong những cái gọi là thành tố rất quan trọng và cũng là một cái gọi là điều kiện rất quan trọng để thể hiện cho người Việt mình sử dụng trong những cái dịp Tết. Thì trong câu đối thời xưa cũng đã có nói là thịt mỡ dưa hành câu đối đỏ, đúng không ạ? Cây nêu, tràng pháo, bánh chưng xanh. Thì đấy, tất cả những cái đó nó trở thành như là những cái giá trị, không phải chỉ là vật chất nữa mà giá trị tinh thần của người Việt mỗi khi Tết đến xuân về. Có thể dân làng Tranh Khúc chỉ đơn thuần là bánh chưng vì kế sinh nhai. Nhưng vô hình chung, công việc của họ đã góp một tay vào gìn giữ một trong những nét văn hóa truyền thống rất đặc trưng của người Việt Nam.